Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Thần đệ tử con xin sám hối lại hội đồng đình thần tam bốn phủ, để xin sám hối lại vương quan đệ ngũ giảo long hầu linh ứng đại vương, để cắt nhật đương thời, kim niên kim nguyệt kim nhật kim thời, tình chỉ kỳ vì họ Nguyễn còn tiến lễ sám tạ thập nhị niên đảng xuất thủ trình đồng khai phủ thụ sắc kiều thịnh mộc cây mật ông đồng thầy đặng trần nhã đại tấu đại bái. Để xin là thần đệ tử con xin thỉnh vương quan lại bái vương quan về, vương quan chứng đàn chứng sở chứng tờ đơn cánh sỡ, để vương quan ra lệnh phát thỏa để chuyển tấu mã văn hội đồng đình thần tam bốn phủ để nguyện kỳ cho canh đàn tiệc lễ của họ Nguyễn con được chu viên mãn tán bản mệnh bình an được lộc tài tăng tiến, để cầu sao như ý sở nguyện tòng tâm đệ tử con văn chấp văn con xin cẩn đương tuyên bạch A Di Đà Phật ra. À, tu thiết tiên bao mệnh diên sinh kỳ an tăng phúc thọ khai đàn phát hòa, dì kim cư bì Việt Nam quốc Hải Phòng tỉnh Ngô Quyền đẳng giang văn cao khu biệt thự làm trung ngõ 174 gia xô nhà 44 nghi vụ thượng ngàn thánh mô tiên lá linh tử sứ cư thường cùng Phật thanh nghiên cung thu thiên tiên lê thỉnh Phật tuyên kinh phụng kinh tam phủ công đồng tứ phủ văn linh tạ phủ thập nhị niên vai đạo trần triều tiên lê sơn trang thi thực cô hồn khất cầu bản mệnh bình an tăng diên trường thọ sư kim thần mộc ân đồng thầy đặng vũ trần nhã pháp danh phúc hòa tự huyền vân thú ương tiên la linh tử trần triều đế miêu đại tấu dân trình thanh nga đồng đệ tử nguyễn thị thanh nga thủy bán nga mai nga sinh nga ư nhâm dần niên hành canh lục thập tuế hợp can chi đồng ban mạnh đẳng tức nhật ngương can các cương chu chiêu đẳng thiết niệm đệ tử mạnh trọng số cao thân can vi tôn dục bảo bình an kiên thân bái đảo hướng tiên chua chi phù trì thực lại thần uy nhi bảo hộ ro thị kim nguyệt cát nhật thỉnh mệnh thiền tăng tiểu vũ tiên la linh tứ sư tỉnh kỷ an bản mệnh kim tắc pháp diên di biện khoa phạm tuyên hành đặc cụ kim ngân tài mã đại hình phi nghi tiên tống thượng thiên thượng ngàn thì phù chư vị tiên thánh tôn quan cháu bà ông hoàng tiên cô thanh cao liệt vị bộ thừa tượng ma thủy thượng long chu vân du bảo cái cố hưu điệp và thượng tam giới thiên chúa tư phủ vạn linh công đồng đại đế ngọc bệ hạ đề ngũ vương quan giảo long hầu linh ngưng đại vương phục khất khang tường xử lý quảng vật thần uy bao thanh đồng thân cung trang kiện bệnh vị diên trường tài lộc tăng đa phúc lai tài tống các tập cũng tiêu nhất thiết sở cầu tổng tâm quả toại tuế thư tân sửu niên thập nguyệt sơ nhị nhật thời điệp đương đảng pháp sự thần đệ tử phụng hành thật nhiều chính quan liêu phai thần